Tại sao chúng ta không sống một cách hoang dã trong tự nhiên mà chúng ta phải sống trong xã hội? Có phải bởi vì xã hội là nơi mà mọi thứ được đối đãi một cách có đạo đức và nhân văn hơn, đúng không? Nơi mà tình yêu thương, lòng trắc ẩn trong phần người được nêu cao, chứ không phải bản chất man rợ và tàn ác. Video này mình muốn nói về những người bạn thân thiết của chúng ta, những con thú nuôi. Mình biết rằng thú nuôi có rất nhiều loại mà con vật gần gũi với chúng ta và là thú cưng của nhiều bạn nhất có lẽ là chó hoặc là mèo, đúng không? Chúng là những loài động vật thân thiện với chúng ta, nhưng cũng là những người bạn đã bị một số người ức hiếp và đối đãi rất bất công. Mà điều nổi bật nhất nên được nhắc tới trước tiên có lẽ là nền văn hóa lâu đời của chúng ta. Rất khó để có thể xóa bỏ nền văn hóa này. Đó là văn hóa giết mổ chó mèo. Đặc biệt là ở trong đất nước của chúng ta, nó mạnh mẽ đến nỗi có cả nhà hàng với đủ món ăn từ thịt chó, và còn thịnh vượng đến mức mà một số nơi được gọi là vương quốc thịt chó. Vậy nên chúng ta biết rằng nạn trộm cướp chó mèo, bắt giết và lấy thịt của chúng cũng đều xuất phát từ đây. Nó giống như một ngành công nghiệp của thị trường chợ đen vậy. Thật ra không cần phải hình dung, chúng ta đều biết chắc chắn rằng những người dùng món thịt chó, họ sẽ không quan tâm xem việc bữa ăn hôm nay của họ sẽ là thú cưng của một ai đó. Nó không phải là thú cưng của họ và họ thật sự không bận tâm một chút nào về việc này cả. Có một đoạn bài viết trong một tờ báo nước ngoài đã nói về việc giết thịt chó mèo và châm biếm thế này. Người bán thịt chó họ có thể rao với bạn rằng thịt của chúng rất tốt cho sức khỏe, nó bổ và không bị bơm hóa chất như là thịt lợn. Nếu họ nói những lời đó với những người đến từ phương Tây, hẳn họ chính là quái vật trong mắt những con người đó. Nhưng với một con người sinh ra và lớn lên trong nền văn hóa ủng hộ việc ăn thịt chó mèo, và bạn cũng không cảm thấy nó là một lỗ hổng lớn trong nhân cách, thì có thể bạn sẽ xem người bán thịt chó ấy nói thật là đúng, và hẳn đó là một hàng xóm tốt. Có rất nhiều người vẫn giữ quan niệm truyền thống về việc nuôi chó mèo trong nhà để mà lấy thịt, làm thực phẩm hoặc là để canh gác. Nhưng chúng ta không nhận ra được món quà tuyệt vời mà chúng đã mang lại. Tại sao gọi chúng là thú nuôi? Bởi vì chúng là những con vật lành tính, gần gũi với chúng ta nhất. Chúng ta được an toàn, hạnh phúc và vui vẻ khi ở bên chúng. Tại sao thông qua những con thú nuôi đó mà thông điệp nhân ái dễ dàng lan tỏa và chạm đến trái tim của chúng ta hơn? Bởi vì bạn biết rằng chúng nó yếu thế hơn con người. Nhưng tình yêu thương, lòng trung thành của chúng lại có sức mạnh khơi gợi nên những điều tốt đẹp và thánh thiện bên trong bạn. Nếu bạn không thương yêu chúng thì ít nhất hãy tôn trọng sự sống của chúng. Vì sao? Bởi vì con người có lòng trắc ẩn. Lòng trắc ẩn này chính là minh chứng cho thấy rằng chúng ta tiến hóa hơn loài vật. Và mình muốn nhắc đến một sự kiện khiến cho rất nhiều người chấn động trong thời gian qua. Đó chính là sự việc 15 chú chó và một chú mèo bị thiêu chết. Trong quá khứ mình đã mất đi ít nhất là 2 chú chó mà mình rất thương, và mình đã khóc rất nhiều. Mình không biết những người đã gây ra nỗi khiếp sợ cho bầy chó, họ đã từng nuôi một con vật nào, hoặc đã từng trải qua nỗi đau mất đi chúng hay chưa. Nhưng kể cả là những người không nuôi thú cưng thì họ vẫn tôn trọng quyền sống của chúng, ít nhất là như vậy. Nhưng kể cả khi nếu bạn có quyền phán xét trên một con vật mà không có sự đồng ý của nó, thì cũng hãy đặt mình vào vị trí hoàn cảnh chủ nhân của chúng để có thể đưa ra những lựa chọn trí tuệ và mang tính nhân đạo nhất có thể. Con người tiến hóa hơn con vật bởi vì sâu thẳm trong chúng ta có lòng trắc ẩn. Nếu chúng ta không có điều đó, có nghĩa là chúng ta đi ngược lại với sự tiến hóa. Tại sao chúng ta không sống một cách hoang dã trong tự nhiên mà chúng ta phải sống trong xã hội? Bởi vì xã hội là nơi mà những giá trị đạo đức và tính nhân văn được đề cao, nơi mà con người có cơ hội phát triển một cách cao nhất những phẩm chất tốt đẹp từ bên trong, chứ không phải dung túng cho những thứ làm mai một đi những điều mà chúng ta đã ca ngợi. Những con người khốn khổ, họ thiếu thốn về tất cả. Sự hạnh phúc, nguồn sống cũng là niềm an ủi đối với họ, chính là những con vật xung quanh họ. Bạn có thể cảm nhận được điều đó không? Cảm nhận về tình thương của họ dành cho những con vật đó. Nếu như những người đã đưa ra phán quyết thiêu chết 15 chú chó và một chú mèo vào ngày hôm ấy có lòng trắc ẩn, thì mình nghĩ rằng họ sẽ cảm thấy ám ảnh vì những hành động đó. Bởi vì ngay cả chúng ta đều không dám hình dung đàn chó đã phải trải qua thời điểm khủng khiếp và kinh hoàng thế nào trong cái đêm đó. Và tất cả những điều chúng ta có thể làm bây giờ chính là cầu nguyện cho chúng và lên tiếng trước những hành động tàn nhẫn mà con người đã đối với thú nuôi. Để làm gì? Để những cơn ác mộng như vậy sẽ không tiếp tục tái diễn lên người bạn của chúng ta thêm một lần nào nữa. Đất nước Việt Nam của chúng ta có một đặc trưng nổi bật trong truyền thống văn hóa của dân tộc. Đó chính là tinh thần khoan dung và nhân đạo. Nhưng đôi khi người ta lại quên mất, và kết quả giống như lần này là sự ra đi của những sinh mạng nhỏ bé, làm chấn động tất cả mọi người cả trong và ngoài nước. Chúng không chỉ là thú nuôi, bạn biết mà đúng không? Chúng là món quà đáng yêu đã đến với cuộc sống của chúng ta, và chúng ta biết ơn vì điều đó. Hãy mang cho chúng tình thương để chúng biết rằng bạn cũng yêu thương chúng nó.
Chúng ta muốn nhìn thấy mỗi bước chân của chúng đều là niềm tin tưởng, sự an tâm, ung dung. Hãy để cho chúng chạy đến bên bạn với tất cả tình yêu thương, lòng trung thành, sự quý mến sâu thẳm từ bên trong. Chứ không phải là cảnh tượng chúng nó phải cố vùng vẫy để thoát khỏi những con người đang đe dọa tính mạng của chúng. Khi thấy chúng phải trải qua những giai đoạn khủng khiếp và kinh hoàng thế nào với những hành động dã man của một số người trên quả đất này, chúng ta càng xót thương cho chúng nhiều hơn. Chúng ta đau cho nỗi đau về thể xác lẫn sự tra tấn về tinh thần trong thời khắc mà chúng phải chịu lãnh. Và đó là những điều mình muốn nói trong video ngắn ngày hôm nay. Thật sự mình rất muốn mang đến cho bạn những thông điệp yêu thương và tích cực. Tuy nhiên hôm nay chiếc video này có thể mang một chút nặng nề, bởi vì có những điều chúng ta muốn bảo vệ và chúng ta không ngại khi nói lên những điều đó. Mình gửi gắm cảm xúc và thông điệp thông qua những món đồ thủ công đến với tất cả mọi người. Mình hy vọng có thể cùng với mọi người góp một phần nào đó để giúp đỡ cho cuộc sống của những con thú nuôi ngày càng tốt đẹp hơn. Mình cảm ơn mọi người đã xem đến cuối video. Mình sẽ gặp lại mọi người trong những video tiếp theo ha. Bye bye.